ví dụ như mai nhà chuyện, ví dụ như ông nhà chuyện thì ông cũng có ví dụ tên mua đồ ăn cho ông ăn đi, cũng có đối tượng xuống người khách xuống. Còn mấy cái giờ mày đi ra giữ mà ấy thì chạy em hỏi đi ghét ba mang gì cái gì ấy chỉ em sẽ bị bỏng thôi. Đó là ai đi tiểu ông ai đi viện, ông ai đi khám bệnh để đi rõ nhà đi. Đã đi thì chưa gắn ghép lên em có. Nó giữ cho rồi em cho nó luôn. Ai mà giữ cho mày đi khám bệnh thường chứ còn cái giấy tờ không thì mà em của đầu cái bị không có cái bị á được rồi. Ông